Ai mà từ chối lúc mất ngủ. Xem cảnh lái xe giữa mưa giải tỏa. Cô là ân nhân của hội mất ngủ. Xem xong đảm bảo ngủ ngon như em bé. Chui vào chăn ấm ngay thôi. Chân phải gác chân trái, rồi cùng tận hưởng màn thư giãn này. Cô gái này 3 năm chưa về nhà, chỉ vì lái xe lang thang khắp nơi, không lo mua nhà hay lấy chồng. Trời không mưa thì không ra. Hôm nay chạy xe lên đường núi, rồi dừng ở bãi đất trống. Ngoài trời mưa như chút, nên cô liền mặc ngay áo mưa dày, rồi bước ra quan sát xung quanh. Mưa vẫn rơi không dứt. Việc gấp là dựng lều ngay. Mở túi đựng lều trên nóc xe, lấy khung kéo lều phía sau, giáp các thanh chống lại, cắm vào đúng vị trí cong của lều. Mưa vẫn rơi ào ào. Hôm nay lại là buổi thư giãn, cắm trại mưa chiêu. Lắp xong hết các thanh, chỉ cần kéo nhẹ, lều chống gió mưa đã dựng xong. Đóng thêm cọc đất xung quanh, cho lều đứng vững trước bão. Cuốn gọn tấm bạt lên. Tấm nhựa trong vừa chắn mưa vừa sáng, đảm bảo lều đủ ánh sáng. Cuộn rèm cửa cho dễ ra vào. Cô bước vào lều, cuối cùng cũng cởi áo mưa nóng nực, bày bàn ghế ra, ôm cả chú chó vào lều. Một người một chó, xa rời ồn ào phố thị, tận hưởng giây phút yên bình, nghỉ ngơi chút, rồi bày hết đồ cắm trại ra, gọn gàng lấy bình nước cho chó, rắc thêm hạt cho chó no bụng. Cô mới yên tâm dọn dẹp. Là người mê ẩm thực, đồ bếp không thể thiếu. Dùng hay không kệ, miễn có là đủ vibe. Bật đèn lều lên, không gian tràn đầy ấm áp. Cắm trại ngày mưa tận, hưởng tiếng mưa rơi trên mái lều, cảm giác khiến ai cũng thư giãn. Làm cả buổi cô thấy mỏi cơ rồi. Tới lúc tự thưởng bữa ngon, cho nước tinh khiết vào nồi, dùng bình ga mini thêm gia vị khuấy đều, rồi bỏ xiên vào nấu. Cuối cùng thêm ớt hiểm, kèm lon nước mát. Xiên que nóng hổi ra lò, nghe tiếng mưa rơi, ăn món mình thích. Khoảnh khắc tuyệt vời. Gái ế 30 năm, quyết không yêu, không cưới, thích tự do lang thang. Vì lều chật nên ngủ trên xe, trải nệm êm, chỗ rộng rãi, lăn lộn không chạm vách. Tranh thủ còn sớm, cởi vớ ra, ngủ chút. Có chó bên cạnh, không thấy cô đơn. Cơn lạnh làm cô tỉnh giấc. Xỏ dép rocks, hạ rèm lều, cuốn bạt mái lên, ngồi trong vẫn nhìn rõ bên ngoài. Mưa vẫn như chút. Cả trại chỉ mình cô, không biết sợ không, đang thèm ăn. Cô nhóm bếp, nướng rau và bò trên chảo, thịt xèo xèo, thơm lừng. Người thôi đã thèm. Cắn một miếng, cô cười mãn nguyện. Uống thêm bia, ngủ mới ngon. Ăn xong, chui vào xe, mở chậu rửa mặt, rửa sơ, rồi ngủ say. Sáng hôm sau cô dậy sớm, nhìn mặt là biết ngủ ngon. Dắt chó ra khỏi lều, đi dạo trong rừng, hít khí trời. Về lại trại, chuẩn bị bánh ngọt, pha tách cà phê thơm, cho tỉnh ngủ. Ăn vậy mà sao cô không mập ta. Tiếp theo cô dùng máy sấy thổi khô nước trên lều, tháo cọc, rút khung lều cuộn lại, nhét dưới gầm xe. Lái xe tiếp tục hành trình. Cùng thấy lái tới bãi cắm trại, bỗng mưa như chút. Ngồi chờ một lúc, rồi mở cửa xe, mặc áo mưa dày, chuẩn bị dựng lều, chống gió mưa. Hạ gầm xe cho dễ lấy đồ, lôi lều ra, trải trên đất, căng phẳng. Mở khung lều sẵn có, đỡ tốn thời gian. Nhìn dễ nhưng không dễ. Mưa lớn làm ngó, lều bên này dựng, bên kia lại sập, khiến cô nản, suýt bỏ cuộc. Nhưng cố thêm lần nữa, cuối cùng cũng dựng xong. Giữa mưa gió, đóng thêm cọc quanh lều cho chắc chắn, lều đứng vững như chó già. Che thêm mái chống thấm cho yên tâm. Phần thừa phía trước làm mái hiên ngoài trời, cột dây, đóng cọc, giữ thật chắc, vững như bàn thạch. Mở tấm chống thấm trên nóc, chống nước gấp đôi bên dưới mái hiên, làm chỗ ngồi chơi. Khi xong hết, cô vào bên trong, kéo rèm lều, màng nhựa trong suốt, cho ánh sáng tràn vào. Trong ngày mưa vẫn sáng. Cô cởi áo mưa,
mặc áo khoác nhẹ. Ngoài kia mưa càng lúc càng to. Cô ngồi ăn chuối, uống kèm lon nước, ngắm mưa trong rừng, nghe tiếng mưa rơi như bản nhạc du ngủ, cực chill. Càng nghe càng phê. Khoảnh khắc này đúng là quá thư giãn. Tiếp theo cô mở giường gấp ra đặt ngay ngắn. Đêm nằm ngủ vừa khít. Nghỉ ngắn xong, cô dọn đồ trong cốp xe. Lều, quần áo gọi ga mini đa năng, muốn ăn gì tự nấu. Đồ bếp đủ cả, nồi niêu xong chảo đầy đủ. Chỗ cắm trại trông như nhà thật. Đồ điện thì ra ngoài cắm điện là xong. Trong lều dùng điện thoải mái. Rảnh rỗi, cô trải thêm đệm mềm, ngủ cho êm. Bật đèn lều vàng ấm. Không khí trại lều lãng mạn hẳn. Đèn vàng chiếu khắp lều. Tối xuống, cô nhóm bếp dưới mái hiên, thêm củi khô, đốt lửa bập bùng. Đêm mưa yên tĩnh, ngồi nghe mưa dưới mái hiên. Mưa gõ lều lột bột. Trước mặt, lửa nhảy múa rực rỡ. Đêm mưa, không gian ấm áp, nghe như nhạc ru ngủ. Tiếng mưa thành bản nhạc chill. Đêm khuya cô lắp bếp ga mini, chuẩn bị nấu tối. Đổ nước vào nồi, cắt rau sẵn, bắt chảo lên, xào rau nhăng, luộc thêm bún khô. Bên kia nấu cơm, ắp cơm bằng hơi, rồi trộn cơm cho rau đã xào vào, thành cơm trộn Hàn Quốc. Ngồi trong lều, nghe mưa rơi, ăn cơm nóng, bao nhiêu căng thẳng tan biến, chỉ còn thoải mái, thư giãn. Tối ăn xong, cô pha cà phê, còn sớm. Bật tivi, vừa cà phê, vừa xem phim. Cảm giác này vừa thư giãn vừa nhàn. Cô hạ rèm cửa lều xuống, chui vào túi ngủ ấm áp, ngủ sớm. Sáng hôm sau mưa vẫn chưa tạnh, cô bị tiếng mưa đánh thức. Trời sáng lạnh ngất. Cô mặc áo phao giữ ấm, ra ngoài kiểm tra lều, uống ly cà phê cho tỉnh. Thấy mưa vẫn chưa dừng, cô quyết định không chờ, nhanh chóng thu dọn đồ, gấp gọn lều, cho vào túi. Lái xe rời đi. Cô bạn Tiểu nghĩ hôm nay lái xe vào đường núi, dừng ở bãi đất trống. Trời mưa lớn không ngừng. Cô mặc áo mưa dày, lấy lều từ cốp xe, chuẩn bị dựng một chỗ trú mưa. Sấm chớp vang. Cô giật mình, lo cho chuyến cắm trại hôm nay, nhưng đã tới rồi thì phải dựng nhanh. Lấy lều ra khỏi túi, bắt đầu dựng. Một mình dựng lều, lại gặp trời mưa, khó khăn gấp đôi. May là lều có khung sẵn. Cô cố gắng dựng xong, kéo lều nối với xe, lấy đồ không sợ mưa, tiện hơn hẳn. Không lo ướt đồ, dùng búa đóng cọc, giữ lều chắc chắn, đứng vững trong mưa, màng chắn mưa trong suốt, vừa lấy ánh sáng, vừa ngắm mưa ngoài trời. Dựng xong, cô cởi áo mưa dày. Ngoài trời mưa rả rích, cô ngồi trong lều, phát hiện trong lều có nước mưa đọng. Cô lấy thanh trống, lắp vào đúng chỗ, yên tâm hơn. Lúc này bên ngoài còn cô thì trong lều, thảnh thơi chuẩn bị đồ cắm trại. Cô trải thảm xuống đất, lấy sofa hơi ra, dùng bơm điện bơm đầy hơi. Rảnh thì ngồi đây ngắm mưa rơi bên ngoài. Nghỉ một lát, cô bắt đầu sắp đồ, xếp gọn thiết bị cắm trại. Mở bàn xếp, để đồ cắm trại lên. Có pin dự phòng, đủ dùng cho cả ngày. Có bồn rửa gọn nhẹ, đảm bảo đủ nước. Bếp núc bày gọn gàng, lều trông ấm cúng. Bận rộn xong, cô nhớ tới cuốn con. Nó vẫn ở trong xe. Cô vốn là nữ giám đốc thành phố, lương tháng rất cao. Tới 30 tuổi vẫn độc thân. Chú chó là bạn đồng hành, đi đâu cũng mang theo. Cô chăm nó như chăm con mình. Dựng lều xong là cho nó ăn. Nó no rồi, cô mới yên tâm thưởng thức chuyến cắm trại. Vì lều nhỏ,
Cô quyết định ngủ trong xe, gập ghế sau, trải đệm và túi ngủ, tự làm giường. Rất êm ái. Xong xuôi, cô lau khô tóc ướt. Bắt đầu thấy mệt, ngả lưng ngủ. Tới chiều, cô dậy nấu tối, vo gạo cho vào nồi cơm, bật nút chờ cơm chín, dùng bếp gan nhỏ, cho tương hàn vào nồi sôi, cho thêm thịt và rau, rót ly nước ngọt. Uống một ngụm, sảng khoái. Cơm cũng vừa chín. Rắc rong biển lên, hơi nóng nghi ngút, mùi thơm bốc lên, màu đỏ hấp dẫn, khiến ai cũng thèm. Cô ngồi trong lều nghe tiếng mưa. Trước mặt là nồi lẩu nóng hổi, đầy ắp thịt rau. Ăn no uống đủ, cô vào xe nghỉ, xịt chút chống muỗi, rồi ngủ một giấc ngắn. Có chó bầu bạn, cắm trại không thấy cô đơn. Trời dần tối, cô tỉnh giấc, gió lạnh ùa tới. Khoác áo ấm ngay, núi rừng chênh lệch nhiệt độ lớn, là tín đồ ăn thịt. Cô ăn mãi không béo. Khó tin chưa? Đặt vài xiên thịt lên bếp, nhiệt tăng dần, thịt chuyển màu thơm phức, mỡ chảy ra, mùi thơm lan tỏa. Người thôi đã thèm. Thịt chính vừa tới, cắn một miếng, hoài giòn trong mềm. Nước thịt tràn miệng, vị đậm đà, khiến ai cũng mê. Ăn xong kéo khóa lều lại, tự nhủ sao mưa cả ngày vậy, cười một mình. Tranh thủ còn sớm, xem phim chút, bật máy chiếu, xem bộ mình thích, có snack ăn kèm, nằm trong xe nghe mưa rơi, xem phim thư giãn. Thời gian trôi êm đềm, không biết ngủ lúc nào. Mưa du vào giấc, tỉnh dậy vẫn nghe mưa. Mưa cả đêm, lần đầu gặp mưa dài vậy, sợ phiền người khác. Cô không ăn sáng, thu dọn đồ, mặc áo mưa gấp lều, cho vào cốp xe, rồi lái xe đi qua con đường lầy lội. Để khỏi làm phiền ai, cô bỏ bữa sáng, chuẩn bị rời nông trại. Dù mưa vẫn nặng hạt, nhưng cũng chẳng kịp nghĩ nhiều. Khoác áo mưa, gấp lều nhanh gọn, nhét vào cốp xe, rồi lái đi. Băng qua đoạn đường lầy lội, cuối cùng dừng ở một bãi đất bằng. Bên cạnh có con suối nhỏ, rất hợp để cắm trại. Khoác áo mưa vào, bắt tay dựng lều. Lều nhẹ nên mang dễ dàng, không tốn chút sức. Trước trải tấm chống thấm xuống đất, ngăn mưa và ẩm, rồi trải lều ra. Lấy 3 cây cột trống, chuẩn bị dựng lều. Ai cũng biết tam giác là vững nhất, xếp thành 2 khung tam giác, rồi phủ vải lều lên, móc cố định vào khung. Mưa to nên cẩn thận hơn, phủ thêm tấm chống thấm bên ngoài, đảm bảo không thấm nước. Cuộn phần rèm lều, lót thêm tấm nhựa trong ở dưới, vừa che mưa vừa lấy sáng. Tiếng suối róc rách, mưa rơi rỉ rào. Cửa lều lên, ra vào tiện lợi, cũng giúp thoáng khí. Cởi áo mưa nóng nực, cuộn gọn vải trong lều, ánh sáng tràn vào. Lều hơi chật, muốn rộng hơn, lấy thêm tấm bạt mở rộng. Một đầu nối vào xe, đầu kia chống bằng cột, thành lối nối lều với xe. Lấy đồ mà không ướt mưa, gắm thêm cọc và dây, chống gió thổi bay. Vậy là có cả không gian trong lều, lẫn chỗ ngồi ngoài trời. Khi tháo ủng ra, nhờ vậy ngày mưa lấy đồ không bị ướt. Vì thời tiết xấu, cần đóng thêm cọc, buộc dây cố định, để gió lớn không thổi bay. Giờ thì vừa có không gian trong lều, vừa có chỗ ngoài trời. Khi tháo ủng ra, nước mưa trong ủng đổ ảo ra. Đủ biết dựng lều hôm nay vất vả cỡ nào. Mưa thì khó tránh chuyện, nước len vào trong lều. Nhưng cô chẳng hề vội, lấy khăn thấm nước ra, nhẹ nhàng lau từng gốc lều rồi vắt khô, đổ nước ra ngoài. Lúc này mưa vẫn chưa ngớt, trong lòng cũng hơi lo, nên lại ra cố lều thêm lần nữa, đóng cọc sâu quanh lều, trải thêm tấm thảm mềm bên trong. Đi chân trần cũng êm ái. Lúc này chú chó đợi mãi trên xe, được bế vào lều. Có vẻ nó cũng thích nơi này, nhảy nhót trên tấm thảm để ngủ ngon buổi tối. Cô trải giường hơi,
lấy bơm điện ra. Tiếng máy bơm khẽ kêu. Chiếc giường từ từ phồng lên, trở thành góc ngủ ấm áp. Đang định trải ga thì chú chó bỗng hớn hở. Mắt long lanh đầy phấn khích, đuôi lông xù quẫy liên tục. Nó lao vào chủ như muốn chia sẻ niềm vui. Hai đứa vừa đùa vừa trải xong giường. Trời dần tối. Cô treo đèn trại trước cửa. Không khí ấm cúng tức thì. Lấy thùng đổ ra, bên trong đầy đủ dụng cụ nấu ăn xinh xắn. Phủ tấm vải lên là thành bếp nhỏ khi trời tối hẳn. Cô treo thêm đèn ngoài tấm bạt, xoay sáng một góc đêm đen, mang lại cảm giác an toàn. Rồi cô lấy bát ăn của chó ra, đổ đầy hạt vào. Chú chó ngửi thấy mùi quen, vui mừng chạy lại, mang lại cho cô cảm giác an toàn. Rồi lấy bát ăn của chó ra, đổ đầy hạt vào. Nó ngửi thấy mùi quen thuộc, mừng rỡ vẫy đuôi chạy lại, thò đầu vào bát ăn lấy ăn để. Một người một chó, khung cảnh trong lều thật yên bình. Có chú chó bên cạnh, chuyến cắm trại của cô thêm bao nhiêu niềm vui và tiếng cười. Bỗng ngoài kia gió mưa rào rạt, phá tan khoảnh khắc yên tĩnh. Cô liền đứng dậy, chuẩn bị bữa tối. Châm bếp ga mini, đổ canh tương hàn vào nồi. Mùi thơm lập tức lan tỏa. Từng chút tương tan ra, làm nước canh đậm và quyến rũ hơn. Tiếp đó cho mì sợi dai vào, vừa nấu vừa đảo, để từng sợi thấm trọn hương vị ngọt ngào của nước canh. Cuối cùng thêm hộp đậu phụ mềm, ăn kèm chút cây mát lành. Bát mì canh nóng hổi, tỏa mùi thơm, khiến ai cũng muốn nếm, như xua đi hết cái lạnh và mệt mỏi hôm nay. Vừa ăn vừa mỉm cười, ánh mắt đầy mãn nguyện. Ăn xong, cô nằm dài trên giường xem phim. Tự thế này, lướt TikTok cũng hợp lý. Vừa ăn vặt vừa xem, ngoài trời mưa rơi tí tách, khoảnh khắc thư giãn tuyệt đối, khiến ai cũng phải ghen tị. Rồi cô tắt đèn lều, chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau, tiếng suối chảy mạnh đánh thức cô dậy. Phải nói là túi ngủ của cô nhìn đã thấy ấm và siêu mềm mại, nhưng thấy nước sông dâng lên. Vì an toàn, cô vội thu dọn túi ngủ. Ăn qua loa chút sáng, giờ này mà vẫn ăn được, quả gan to. Sau đó tháo lều, thu gọn từng thanh cọc, xếp vào túi, rồi rời khỏi nơi đây. Hôm nay cô lái xe tới một thung lũng đẹp như tranh, nhưng bất ngờ gặp mưa bão. Cô vẫn bình tĩnh, nhanh chóng lấy lều từ cốp xe, dựng gọn gàng như xếp Lego, cố định 4 góc bằng cọc đất để lều đứng vững trong mưa gió. Rồi lấy trụ trống từ túi ra, khéo léo lắp các thanh trống lên, dùng chúng làm khung xương vững chắc cho lều. Nhưng mưa to gió lớn cản trở, khiến việc dựng lều không hề dễ dàng, gây không ít khó khăn cho buổi quay hôm nay. Nhưng nhờ kiên trì đến cuối, cô vẫn dựng được một chỗ trú vừa chống gió mưa, vừa thông thoáng, thoải mái. Một căn 3 phòng 1 khách gọn gàng ra đời dưới bàn tay khéo léo của cô. Cô cuộn rèm cửa sổ của lều lên để ánh sáng tự nhiên tràn vào, rồi cuộn gọn một phần bạt lều, giữ nguyên vị trí làm lối ra vào tiện lợi, dễ dàng hơn khi di chuyển đồ. Trước mưa gió và màn sương dày đặc trong thung lũng, cô bình tĩnh thay sang tấm màng chống mưa trong suốt, vừa chặn gió mưa tạt vào, hiệu quả vừa giữ nguyên ánh sáng tự nhiên bên trong, khiến không gian sáng sủa và ấm áp. Rồi cô mang hết đồ đạc cần thiết từ xe vào. Quay lại trong lều, cô mới cởi chiếc áo khoác dày và ấm, chuẩn bị bắt tay trang trí bên trong. Để chống ẩm, cô trải một tấm bạt chống thấm xuống nền, ngăn hoàn toàn hơi ẩm và nước mưa từ đất. Cô vẫn quan tâm nhất là chỗ ngủ phải êm và giữ được sự riêng tư. Dùng móc treo trong lều, cô dựng thêm một chiếc lều nhỏ làm phòng ngủ riêng, gắn cả đèn chiếu sáng để ban đêm vẫn rõ ràng, dễ chịu trong khi bơm hơi cho chiếc giường lớn. Cô ra ngoài, bế chú chó đang chờ kiên nhẫn trong xe. Mấy năm nay đi cắm trại, cũng nhờ nó làm bạn đồng hành, cô mới bớt cô đơn giữa núi rừng. Sau đó trải thêm đệm và gối mềm lên giường, tạo nên một góc ngủ ấm cúng. Chuẩn bị cả bát ăn riêng như một món quà cho chú chó. Rồi màn đêm buông xuống, cô bắt đầu sắp xếp khu vực phòng khách, bật chiếc đèn bàn nhỏ xinh, rồi lấy bàn gấp ra đặt vào vị trí. Từng món đồ bếp núc và bát đĩa được bày gọn gàng. Không gian lập tức tràn ngập hơi thở của nhà. Vì thời tiết ẩm ướt, cô thêm nhiên liệu vào lò sưởi điện và bật nó lên. Sự ấm áp và khô ráo khiến ai cũng dễ chịu. Chú chó mừng rỡ vẫy đuôi, ánh mắt đầy niềm vui và mong đợi. Đến giờ ăn tối, cô bày trên bàn một bếp nhỏ gọn, thì mì nấu một nồi canh bò Hàn Quốc nóng hổi, rau tươi xanh, nấm và thịt bò mềm quẩn trong nước, dùng thêm một ly đồ uống Hàn mát lạnh, chấm cùng sốt đặc trưng, ngon khó cưỡng giữa thung lũng yên tĩnh sau cơn mưa. Một bữa tối nóng hổi thế này quả là liều thuốc xoa dịu tâm hồn. Ăn xong,
Cô dắt chó đi dạo quanh trại, tận hưởng sự tĩnh lặng và hòa hợp của thiên nhiên. Khi trở về, trời đã tối nhưng ánh đèn trong lều vẫn khiến người ta thấy yên lòng, là một tín đồ ẩm thực. Cô lại chuẩn bị thêm một bữa khuya. Cô bảo phải ăn no mới ngủ ngon được, chẳng bao giờ bận tâm chuyện tăng cân. Đêm đã khuya, cô kéo rèm cửa, trở về phòng ngủ và mở rạp chiếu phim của riêng mình, có đồ ăn vặt, nước uống, thư viện mini và chú chó trung thành bên cạnh. Tất cả tạo nên khoảnh khắc thư giãn nhất trong đêm. Đến khoảng 10 giờ, cô tắt đèn, ngủ yên giấc. Khi ánh nắng đầu tiên xuyên qua tán cây, cô từ từ tỉnh giấc, thư thả bước ra khỏi lều, nhẹ nhàng phủi những giọt sương đọng, rồi nhanh chóng bắt tay thu dọn, xả hết hơi của đêm. Gấp gọn các thanh trống, chiếc lều nhanh chóng được tháo rời và xếp gọn vào xe. Cô lại lên đường, tiếp tục chuyến phiêu lưu tự do giữa thiên nhiên.